Cha tôi lớn lên trong làng, dựa vào thế lực của người chú trong gia đình để cưỡng ép mẹ tôi về làm vợ. Vào đêm tân hôn, cha tôi dẫn theo 10 mấy anh em kéo mẹ tôi vào động phòng. Tiếng khóc lóc và tiếng cười đùa tục tĩu kéo dài suốt nửa đêm. Mẹ tôi không chịu nổi sỉ nhục, cầm kéo cắt đứt phần dưới của cha tôi, máu lập tức bắn ra khắp nơi. Mọi người đều kinh hoàng, ngay trong đêm đã đưa cha tôi đi cứu chữa. Nhưng đã quá muộn, cha tôi trở thành người không có thứ ấy. Một thời gian sau, mẹ tôi mang thai và sinh ra tôi. Lời đồn đại nhanh chóng lan truyền, nơi chúng tôi trở thành trò cười cho cả làng. Khi tôi dần hiểu chuyện, tính cách tôi cũng trở nên tự ti. Những đứa trẻ trong làng chế giễu tôi bằng những câu vè. Các thành viên trong tộc coi cha tôi là nỗi nhục, những người anh em họ hàng cũng cắt đứt liên lạc với ông ta. Đàn ông trong làng gặp cha tôi thì thường cố tình cởi quần ra và tè trước mặt, cười nhạo ông là con chó hèn. Mẹ tôi trở thành đối tượng để họ mơ tưởng và bị sờ mó trên đường là chuyện thường xuyên. Một lần mẹ tôi suýt bị kẻ xấu kéo vào đống rơm. Cha tôi mắng mẹ không biết xấu hổ. Sau khi uống rượu, ông tát và hỏi tôi là con của ai. Tôi ngẩng mặt không nói gì. Ông kéo tóc mẹ tôi đánh đập đến khi bà gục ngã. Sau khi nổi điên xong, ông lại nhốt tôi và mẹ vào kho củi để lại lời đe dọa. Nếu dám bỏ trốn, tao sẽ chặt chân bọn mày. Mẹ ôm tôi khóc lóc, ghé sát tai tôi nói, mẹ không sống được bao lâu nữa, con lo liệu xác của mẹ xong thì chạy được bao xa, cứ chạy, đừng bao giờ trở về. Qua vài ngày, mẹ thật sự qua đời. Bà bị cha tôi đánh chết tươi. Đêm đó, cha tôi không biết ở nơi nào lại say khướt trở về nhà, còn cầm lấy gậy sắt đánh lên người mẹ. Tôi chạy đến ngăn cản, bị ông tát ngã xuống đất, đầu váng mắt hoa. Gậy sắt đập xuống, mẹ tôi nằm dài trên đất bất động. Ông ta lại dùng hết sức đập vào đầu mẹ, khiến đầu của bà lõm xuống một lỗ lớn, máu tươi cùng não bên trong chảy ra đầy đất. Mùi máu tanh tràn ra làm cho cha tôi tỉnh rượu hơn phân nửa. Ông ta đưa tay dò hơi thở của mẹ rồi lảo đảo ngồi trên ghế, hai mắt mở to. Con mẹ nó, sao mày không né? Ông ta nhỏ giọng lầm bầm một câu, rồi đứng dậy đi tới trước mặt tôi, dùng sức đạp tôi mấy cái, tức giận nói, đi đến kho củi lấy chiếu cỏ ra đây. Dưới ánh trăng, tôi cùng ông ta quấn mẹ trong chiếu cỏ, rồi đưa đến bãi tha ma. Đầu của mẹ tôi thỉnh thoảng lại lộ ra, trợn trắng mắt nhìn ông ta khiến ông sợ đến mức chửi cha mắng mẹ. Chúng tôi vất vả lắm mới tìm được một khoảng đất trống trong bãi chôn tập thể. Mau chôn đi, đừng để người khác nhìn thấy. Cha tôi khó chịu giống một tiếng, sau đó rụt đầu nhìn chung quanh. Chim hoang ở đâu chợt kêu lên ai oáng. Thứ xui xẻo. Ông ta mắng một tiếng, cũng không quay đầu lại đi xuống chân núi. Tôi nhẹ nhàng vén chiếu ra nhìn mẹ, máu thịt lẫn lộn mà nước mắt không ngừng chảy xuống. Gió lạnh ban đêm làm cho tôi run lẩy bẩy. Tôi đem bàn tay mẹ kéo ra nắm chặt. Thi thể của mẹ lạnh ngắt, nhưng tôi vẫn cảm thấy ấm áp, thân thiết. Không có mẹ, tôi không biết nên sống thế nào. Nếu như con người có thể chết đi sống lại, thật là tốt biết bao. Nghĩ vậy, trong đầu tôi bỗng nhiên hiện lên một khuôn mặt già nua, người thợ mộc già trong làng. Lý Nhị Đản cùng tôi chơi bùn đã từng nói, nếu đồ đạc trong nhà bị hư, chỉ cần đi tìm lão thợ mộc, bỏ ra 5 đồng, bảo đảm sửa lại được. Tôi lập tức đứng dậy, sờ vào túi của mẹ, lấy ra 5 đồng xu dính máu, rồi kéo cái chiếu quấn xác mẹ và đi về phía làng. Lão thợ mộc râu dài từ khe cửa thò đầu ra, trên mặt là 2 hốc mắt tối om. Ông ấy là một người mù. Đã trễ thế này có chuyện gì sao? Lưng ông còng, thoạt nhìn so với tôi còn nhỏ gầy hơn. Cháu muốn sửa đồ, Lý Nhị Đản nói ông cái gì cũng có thể sửa được. Ông ấy cười khan. Cháu muốn sửa cái gì? Mẹ cháu bị cha đánh hỏng rồi, ông sửa lại giúp cháu. Ông ấy ngẩn người thật lâu, không có trả lời. Một con cú bay ngang kêu lên một tiếng. Vào đi. Ông ấy nói. Trong nhà lão thợ mộc rất tối, chỉ có ánh nến yếu ớt đang không ngừng lay động. Cả phòng tràn ngập mùi dầu sáp nồng đậm khiến tôi ho khan. Tôi dựa theo chỉ dẫn của ông ấy, đặt mẹ lên giường gỗ trong phòng. Lão thợ mộc đi ra phía sau một lúc. Khi trở về, trong tay ông ấy có thêm một cái túi vải lớn. Trong đó có búa, đinh, kéo và rất nhiều sắt. Ông ấy đưa tay sờ soạng trên người mẹ. Xương mặt của mẹ đã vỡ thành từng mảnh, trên người cũng bị đánh đến da chóc thịt bong. Lão thợ mộc nhanh nhẹn cởi bỏ quần áo. Một lúc lâu sau thở dài, hốc mắt trống rỗng dường như có thể nhìn thấy vết thương trên người mẹ. Tiếp theo, ông đưa tay lấy ra một con dao bén nhọn,
Từ đỉnh đầu mẹ tôi vẽ thẳng đến rốn. Rào rào rào. Một tấm da người hoàn chỉnh bị lột ra. Ông ấy ngâm da người vào trong thùng nước rửa sạch, lấy kim chỉ khâu lại từng vết thương. Động tác của ông ấy khéo léo đến nỗi tôi tự hỏi có thật là ông bị mù không? Cơn buồn ngủ chợt kéo đến, mí mắt không thể khống chế rũ xuống. Tôi ngủ thiếp đi. Khi tỉnh lại, da người đã phơi trên giá áo. Đầu mẹ tôi bị tách khỏi thân, đặt ngay ngắn trên bàn gỗ, cái lỗ trên đỉnh đầu nhét đầy bông trở nên tròn trịa. Lúc này, lão thợ mộc đang cầm nhíp cẩn thận bóc miếng thịt vụn trên người mẹ. Hai con mắt và răng của bà đã bị lấy ra, đặt lộn xộn trên bàn. Ông ấy lại xoay người đi lấy một quả cầu gỗ đã bào xong, dùng thuốc màu cẩn thận vẽ. Không bao lâu, vẽ ra hai con mắt trông rất sống động. Ông đem mắt nhét vào hốc mắt của mẹ, lặp đi lặp lại điều chỉnh thật lâu. Cuối cùng dùng hồ kết dính lại. Đầu mẹ tôi giống như một món đồ chơi được ông ấy giữ ở trong tay cẩn thận quan sát. Vẻ mặt của ông rất hài lòng, sau đó lại cẩn thận từng ly từng tí mở miệng mẹ ra, đem những cái răng đã sửa chữa kia dùng đinh đóng vào từng cái. Lúc này, bên ngoài có tiếng gà gáy. Lão thợ mộc vội vàng đứng dậy, lấy ra người phơi khô kia mặc lên người mẹ. Tôi lại gần nhìn thoáng qua, tấm da đầy miếng vá mặc ở trên người mẹ, cực kỳ không xấu xí. Lão thợ mộc lại hết sức hài lòng với tác phẩm mà ông đã hao hết tâm huyết, liên tục gật đầu. Ông ơi, sao mẹ cháu không động đậy? Đừng gấp, đừng gấp. Lão thợ mộc sờ sờ đầu tôi, duỗi lưng và bắt đầu lẩm bẩm. Không cần ăn, không cần uống, có thể chạy, có thể nhảy, có thể ca hát. Ông bắt đầu lẩm bẩm một bài đồng dao kỳ lạ. Sau khi lẩm bẩm liên tục một lúc lâu, mẹ tôi bỗng nhiên mở mắt ra. Thật sự, lão thợ mộc đã sửa được mẹ tôi. Trên mặt mẹ tôi lộ ra nụ cười kỳ quái, đường cong nơi khóe miệng khiến da mặt bị kéo căng. Hồ dán chảy ra từ hốc mắt và quần áo của bà vẫn dính vết máu đã khô. Tôi đưa mẹ về nhà. Cha tôi bị dọa sợ đến nỗi đứng tim, kéo tôi ra ngoài sân. Con đàn bà rẻ rách này sao có thể sống lại được? Nhìn về mặt ông ta tức giận, tôi chỉ bình thản đáp. Mẹ tôi phúc lớn mạng lớn. Bốp, một cái tát vang dội vào mặt tôi. Thằng danh, dám đùa với tao, đợi đấy, tao nhất định sẽ chặt ngón tay của mày để nhắm rượu. Nói xong, ông ta tức giận đi ra ngoài. Trong mắt cha tôi, một người phụ nữ đã bị đưa đến nghĩa địa dù có sống lại cũng là bị quỷ ám, đem về sẽ gặp xui xẻo. Nhưng mẹ tôi không phải là quỷ ma, mà là do thợ mộc đã tốn rất nhiều công sức để sửa chữa. Điều này không ai biết được. Khi mẹ trở về nhà, bà vẫn làm việc như trước, hàng ngày đi lấy nước và nấu ăn. Nhưng tôi dần nhận thấy điều kỳ lạ. Bà dường như không nghe thấy bất kỳ âm thanh nào và cũng không thể nói chuyện. Nếu mẹ có thể nói chuyện, thì tối nào bà cũng sẽ kể chuyện cho tôi nghe. Tôi lại dẫn mẹ đến tìm lão thợ mộc. Ông ấy nói rằng tai và họng của mẹ tôi đã hỏng nặng, nếu muốn sửa phải tháo ra và thay cái mới. Tôi lại đưa cho ông 5 đồng, ông nhận tiền và mang đầu mẹ tôi cùng với cổ ra sau nhà. Âm thanh lạch cạch của công cụ hòa lẫn với âm thanh da thịt bị xé rách vang lên. Sau khoảng nửa giờ, ông mới đem đầu mẹ ra. Tai và họng đã sửa xong rồi. Mẹ tôi có thể nghe thấy và nói chuyện trở lại. Tai mới trông có vẻ hơi to, vết sẹo trên cổ cũng rất rõ ràng. Cần phải dùng nhiều phấn trang điểm mới che được. Nhưng tôi không quan tâm, vì mẹ cuối cùng có thể kể chuyện và dạy tôi học chữ. Dù bà chỉ phát ra những âm thanh lạ lẫm, tôi vẫn cảm thấy hạnh phúc. Tuy nhiên, tôi lại phát hiện ra một vấn đề mới. Mẹ tôi không bao giờ ăn uống và không bao giờ kêu đói. Sau khi đồ ăn được làm xong, bà chỉ nhìn tôi và cha ăn, còn bản thân chỉ mỉm cười. Không ăn uống thì sao có thể sống nổi? Tôi lại báo với lão thợ mộc. Thợ mộc mở bụng mẹ tôi ra và phát hiện bên trong bị hỏng nặng, toàn là lỗ. Ông lấy kim chỉ và dây thừng sửa chữa từng chỗ hỏng. Thân thể vá ngày càng nhiều, cơ thể của mẹ ngày càng không vững chắc. Tôi thường nghe thấy tiếng cọt kẹt từ cơ thể mẹ và cha tôi. Thường tìm thấy những bánh răng và đinh trong thức ăn. Cha tôi cảm thấy mẹ tôi xúi quẩy, không cho bà vào nhà, ban đêm thì khóa bà vào kho củi. Nửa đêm, tôi len lén chạy ra xem, phát hiện mẹ đứng ở góc tường, vẫn duy trì nụ cười trên mặt. Tôi đột nhiên phát giác bà không giống mẹ tôi chút nào, bà chỉ là một hình nhân không có ý thức mà thôi. Một đêm khuya khác, tôi dẫn mẹ đến trước cửa nhà lão thợ mộc lần nữa. Ông ơi, đây không phải là mẹ cháu. Cháu à, đây chính là mẹ cháu. Nhưng mẹ không phải đầu gỗ, tay của mẹ cũng không lạnh lẽo. Đối mặt với câu nói của tôi,
Lão thợ mộc từ từ vuốt râu, không vội vã. Cháu hãy sờ vào trái tim của mẹ. Tôi gật đầu, đặt tay lên ngực mẹ. Không có nhịp tim, mẹ tôi thực ra vẫn chưa sống lại, bà vẫn là một cái xác. Nhận ra điều này, nước mắt tôi không ngừng chảy. Lão thợ mộc xoa đầu tôi, thở dài. Không có trái tim thì không thể sống. Dù mẹ cháu có thể hoạt động, nhưng không biết đến tình cảm và dục vọng, chỉ là một cái vỏ bọc mà thôi. Tôi càng thêm đau lòng, cắn chặt môi. Vậy làm thế nào để trái tim của mẹ có thể sống lại? Lão thợ mộc thu lại nụ cười, hốc mắt trống rỗng nhìn thẳng vào mặt tôi. Cháu có sẵn lòng lấy tim của mình để cho mẹ không? Tôi bỗng run lên, không biết nên nói gì. Lão thợ mộc tự cười một mình. Về nhà đi, về nhà đi. Sớm để bà ấy được yên nghỉ. Tôi dẫn mẹ trở về nhà trong trạng thái mơ hồ. Dưới ánh trăng, da mẹ đã xuất hiện những đốm xanh nhạt của xác chết và trên người bà có mùi thối rữa. Bà vẫn nở nụ cười như thể không hề trách móc tôi. Lạch cạch. Tôi thấy con mắt giả của bà rơi ra, rớt xuống đất. Tôi vội vàng kéo bà vào kho củi rồi lấy hồ gắn lại. Nhưng nếu không có trái tim, bà còn có thể tồn tại được bao lâu nữa? Vào giữa trưa hôm sau, một tiếng kèn tang vang lên trong làng. Cha tôi rất thích xem náo nhiệt. Tôi theo sau ông và phát hiện ra rằng cô dâu của ông Lý ở đầu làng đã treo cổ tự tử và đang được đưa tang. Thấy chưa, ông Lý lại bức chết người. Hừ, anh biết cái gì? Hồ ly tinh này ngày ngày ở bên ngoài dụ dỗ đàn ông, chết cũng đáng thôi. Những phụ nữ trong làng nói chuyện. Tôi thấy ông Lý khóc lóc đi ở đầu đoàn người. Ông Lý nổi tiếng là một tay côn đồ trong làng, tính tình hung bạo, đã lấy 3 bà vợ, tất cả đều vì không chịu nổi sự đánh đập mà chọn cái chết. Tôi nhìn vào quan tài của vợ ông Lý, trong lòng nảy ra một ý tưởng. Vợ ông Lý chết một cách thê thảm, chỉ có thể chôn ở bãi tha ma. Đêm đến, tôi cầm cái xẻng lén lút ra khỏi nhà. Tôi đào liên tục đến giữa đêm, quan tài của vợ ông Lý mới lộ ra. Tôi mở nắp quan tài, vợ ông Lý mặc áo đỏ, lưỡi rất dài. Tôi vội quỳ xuống lạy 3 lạy, run rẩy lấy ra con dao, moi tim của cô ấy. Tôi mang tim của vợ ông Lý đến đưa cho lão thợ mộc. Ông không hỏi câu nào, lấy tim và cấy vào cơ thể mẹ tôi, khâu lại rồi dùng hồ dán chắc chắn. Ông còn rửa lại lớp da, chà sạch những đốm và vết thối rữa, vá lại những chỗ hỏng. Sau khi mặc lại lớp da được làm nhẵn cho mẹ, thợ mộc lấy một ít phấn và trang điểm cho bà, làm cho bà trông mịn màng và sống động như xưa. Cuối cùng lão thợ mộc cầm 2 con mắt giả tròn trịa, trầm ngâm suy nghĩ. Tôi nhìn mẹ trở lại hình dáng như trước, không khỏi vui mừng, nhưng lão thợ mộc đột nhiên nắm tay tôi. Vận mệnh đã định, mẹ cháu đã sống lại trái với lẽ trời. Muốn bà ấy bình an, phải luôn trông chừng, không để người ngoài lại gần. Nếu có chuyện không may, nhất định phải lấy đôi mắt của bà ấy ra. Tôi gật đầu, lão thợ mộc gắn lại đôi mắt cho mẹ tôi. Tôi thấy mẹ từ từ ngồi dậy trên giường gỗ, từ từ mở mắt. Bà không còn là một cái xác đầy đinh nữa, mà trở thành một người sống động. Bà đặt tay lên vai tôi, mỉm cười gọi tên tôi. Ngân Tử. Tôi đưa tay sờ mặt bà, cảm nhận được sự ấm áp đã lâu không thấy khắp cơ thể bà. Tin tức về việc bà vợ của ông Lý bị đào mồ và moi tim đã lang khắp làng. Có người nói rằng bãi tha ma đó âm khí quá nặng, có yêu ma biến thành hình người, chuyên ra ngoài vào ban đêm để ăn thịt người. Chẳng bao lâu sau, trong làng lại phát hiện ra một xác chết không đầy đủ tay chân, khiến mọi người trong làng cảm thấy hoang mang, lo sợ. Cha tôi trở nên cẩn thận hơn, không còn ăn đồ do mẹ nấu nữa, ngày ngày chỉ ở trong nhà vẽ bùa và dán lên cửa, ánh mắt nhìn mẹ tôi cũng đầy sợ hãi. Một ngày, khi tôi đang chơi ở sân, ông đột nhiên chạy tới nhìn tôi bằng ánh mắt giận dữ và hỏi. Ngân Tử, mày có nghĩ ma quỷ từ bãi tha ma đã nhập vào mẹ mày không? Tôi ngẩn người một lúc. Cha nói gì vậy? Mẹ không phải vẫn ổn sao? Sao lại có ma nhập? Ánh mắt của ông trở nên dữ tợn hơn. Ngân Tử, có phải đêm hôm đó ma quỷ đã ăn luôn cả mày, nên mày và con tiện nhân đó là quái vật phải không? Khi tôi định giải thích thêm, ông nhìn tôi bằng ánh mắt sắc như dao. Các người nghĩ rằng có thể chống lại tôi, nhưng sẽ không thành công đâu. Nói xong, ông lại rơi nước mắt. Ngân Tử, cha không cố ý đánh mẹ hôm đó, con khuyên mẹ đừng. Chưa kịp nói hết, tôi nhìn thấy mẹ đang đứng ở cửa kho củi, nhìn chằm chằm vào lưng cha. Hai ánh mắt chạm nhau, bà lập tức nở nụ cười. Cha tôi quay đầu lại, ngay lập tức nhảy dựng lên, bò lăn lộn rồi chạy vội vào nhà. Tôi mơ hồ cảm thấy ánh mắt của mẹ có vẻ không bình thường. Vào một đêm khác,
Tôi không để mẹ ngủ trong kho củi, mà chúng tôi nằm chen chúc trên một chiếc giường gỗ cũ kỹ. Tôi trằn trọc không ngủ được, tiếng thở nhẹ của mẹ vẫn vang bên tai. Mặc dù trái tim của bà vợ ông Lý đã giúp mẹ tôi sống lại, da dẻ của mẹ đã hoàn toàn hồi phục, vết thương đã mờ hẳn và trở lại như trước đây. Điều kỳ lạ duy nhất là mẹ thường xuyên cảm thấy đói và ăn rất nhiều, nhưng điều này không phải là điều hiếm lạ đối với những người vừa khỏi bệnh nặng. Tôi nhìn lên trần nhà, nhanh chóng buồn ngủ và mơ màng. Trong giấc mơ, tôi cảm thấy mẹ từ từ ngồi dậy. Mẹ đi đâu vậy? Tôi lẩm bẩm trong giấc ngủ. Mẹ đói, đi tìm chút gì ăn đi. Mẹ nhẹ nhàng đáp rồi khoác áo đi ra sân. Chẳng bao lâu sau, tôi nghe thấy âm thanh sột soạt trong nhà bếp. Tôi có linh cảm không lành, lập tức mở mắt và ra ngoài sân. Cửa bếp mở rộng, bên trong tối om không có ánh sáng. Nhưng dưới ánh trăng, tôi thấy một hình dáng gầy gò đang ngồi dưới bếp, tay cầm một thứ gì đó đang cắn xé một cách thô bạo. Đôi lúc bà còn nhìn xung quanh như một con thú. Đó chính là mẹ tôi. Lông trên người tôi dựng đứng. Mẹ dường như cảm nhận được có người ở ngoài nên bước về phía cửa. Tôi không kịp suy nghĩ nhiều, vội vàng quay vào phòng, nằm xuống giả vờ ngủ. Chẳng bao lâu sau, cửa phòng kêu cọt kẹt mở ra, mẹ lén lút trở lại giường. Tôi lặp đi lặp lại lời của lão thợ mộc trong đầu. Nếu có chuyện không may, nhớ thực hiện những gì cần làm. Tôi nhẹ nhàng dậy, thấy mẹ đã ngủ say. Tôi chạm vào vai mẹ, bà nhíu mày trong giấc ngủ. Tôi đột nhiên đưa tay lên và làm điều cần làm với bà. Mẹ tôi tỉnh dậy, nhận ra điều gì đó, toàn thân run lên và khóc lóc. Ngân Tử, con làm gì vậy? Trả lại mắt cho mẹ đi. Tôi run rẩy hỏi. Mẹ vừa rồi có đi làm hại người và ăn thịt không? Mẹ ngẩn người rồi khóc nức nở. Mẹ đói quá. Tôi siết chặt cặp mắt trong tay, lòng có chút không nỡ. Mẹ hứa với con sẽ không làm hại người nữa, thì con sẽ trả lại mắt cho mẹ. Mẹ đợi một lúc, khóc lóc gật đầu. Mẹ hứa. Sáng hôm sau, tôi trả lại mắt cho mẹ, bà vừa khóc vừa nói. Mẹ sẽ không ăn thịt người nữa, ban đêm mẹ sẽ đi ngủ trong kho củi. Con nhất định đừng lấy mắt của mẹ. Tôi giả vờ đồng ý, nhưng vào ban đêm, tôi vẫn sẽ lén lấy mắt của mẹ khi bà ngủ say. Mẹ, khi trời sáng, con sẽ trả lại mắt cho mẹ. Sáng hôm sau, tôi từ từ mở mắt. Ánh nắng ấm áp đã chiếu vào người tôi. Tôi có cảm giác như đã mơ một giấc mơ rất dài, nhưng lại không nhớ rõ nội dung. Cha tôi từ phòng trong bước ra, vỗ nhẹ vào đầu tôi. Thằng nhóc này, sao lại đứng ngẩn ra thế, không đi chặt củi giúp cha đi. Ông mắng, nhưng trên mặt đầy vẻ yêu thương. Tôi quay lại, thấy trên bàn là một bữa ăn thịnh soạn. Mẹ từ trong bếp thò đầu ra. Chặt củi gì chứ, còn không mau ăn cơm. Chúng tôi ba người quây quần bên bàn, cha ăn vội vã, mẹ nhìn ông với ánh mắt đầy yêu thương. Còn tôi thì ngơ ngác nhìn mọi thứ trước mặt, đầu óc trống rỗng. Sau khi ăn xong, mẹ dẫn tôi ra ngoài chợ. Trên đường, người qua lại ồn ào, tôi không thể nhìn rõ mặt họ. Họ vừa quen thuộc lại vừa lạ lẫm. Mẹ mua cho tôi kẹo hồ lô mà tôi yêu thích. Smbad từng viên trơn bóng, nhưng càng nhìn, tôi càng cảm thấy chúng giống như những con mắt. Tôi ngước lên nhìn mẹ, đôi mắt đen huyền có chút không giống thật. Đi qua một con hẻm nhỏ, tôi dừng lại. Một cái đầu thò ra từ trong hẻm. Đó là một ông lão tóc bạc, râu dài bay trong gió, và điều làm tôi kinh ngạc hơn là ông chỉ có 2 hốc mắt đen ngòm trên mặt. Trả mắt lại cho tôi đi. Ông đột nhiên nắm lấy vai tôi. Tôi hoảng sợ hét lên, làm mọi người xung quanh quay lại nhìn. Mẹ vội vàng ôm tôi vào lòng. Ngân Tử, con làm sao vậy? Tôi run rẩy chỉ về phía sâu trong con hẻm. Mẹ, có một ông lão muốn lấy mắt của con. Mẹ nhìn vào con hẻm rồi phá lên cười. Ngốc ạ, đừng nói bậy, làm gì có người nào đâu. Tôi đi theo mẹ vào chợ, nơi có rất nhiều người tụ tập quanh một góc đường có vẻ rất nhộn nhịp. Tôi buông tay mẹ ra và chạy vào đám đông. Một người đàn ông đội nón lá đang xếp những vật tròn tròn lên quầy. Đó chính là những con mắt người. Tôi hoảng sợ ngã lùi lại. Người đàn ông ngẩng đầu lên, trên mặt ông là 2 hốc mắt đầy máu. Cháu à, cháu có mua mắt không? Tôi hoảng sợ chạy ra ngoài, mọi người xung quanh đều không có mắt. Mẹ! Tôi hét lên rồi vấp ngã xuống đất. Mẹ ngồi xuống đỡ tôi dậy. Đôi mắt mẹ long lanh như mặt nước mùa xuân trong hồ. Mẹ! Họ không có mắt. Tôi chỉ vào những người xung quanh và khóc. Mẹ không nói gì, chỉ mỉm cười nhẹ nhàng. Đột nhiên tôi cảm thấy trên mặt mình có thứ gì đó dính dính. Khi tôi sờ lên mặt, tôi chạm phải 2 hốc mắt đầy máu. Trên mặt tôi cũng không có mắt. Tôi quỳ xuống đất khóc nức nở.
Mẹ ôm tôi vào lòng, nhẹ nhàng an ủi tôi. Tôi ngẩng đầu lên, sờ lên mặt mẹ, nói: Mẹ cho con đôi mắt của mẹ được không? Mẹ đột nhiên run rẩy, cố đẩy tôi ra. Nhưng bà đã chậm một bước, tôi đã lấy được mắt trái của mẹ. Mẹ la lên và lùi lại, vừa khóc vừa lùi. Ngân Tử, con không cần mẹ nữa sao? Tôi không trả lời, chỉ vỗ về mẹ như vỗ về một đứa trẻ. Rồi tôi tiếp tục lấy mắt phải của mẹ. Khi mắt phải được lấy ra, mọi thứ xung quanh như biến thành ảo ảnh, dần dần lùi ra bốn phía. Tôi bừng tỉnh dậy, mắt mở to và nhận ra mình đang nằm trên giường của mình, tay vẫn nắm chặt thứ gì đó với cảm giác lạnh lẽo. Đó là đôi mắt của mẹ. Thì ra chỉ là một giấc mơ. Ngoài sân yên tĩnh, tôi nhẹ nhàng đến bên cửa nhà kho, cúi xuống nhìn qua khe cửa. Mẹ đứng cạnh đống củi, hốc mắt trống rỗng, dường như cảm nhận được sự hiện diện của tôi. Bà lẩm bẩm hỏi: Ngân Tử, đã sáng chưa? Tôi vừa định trả lời, đột nhiên quay đầu lại và thấy cha đang ngồi dưới gốc cây hòe già, mắt chăm chú nhìn vào đôi mắt trong tay tôi. Ngân Tử, nửa đêm sao mày lại ở đây? Nói cho tao nghe đi. Nói cho tao nghe đi. Ông đứng dậy, vẫy tay gọi rồi tiến về phía tôi. Tôi quay người chạy về phía cửa, nhưng cổ đã bị ông nắm chặt. Tôi bị ném mạnh xuống đất. Con đàn bà đó không phải là người, đúng không? Bọn mày hợp lại để hại tao. Nghĩ tao không biết sao? Mắt cha đỏ bừng. Cổ tôi như sắp gãy trong giây lát. Cứu với, cứu! Tôi gào thét trong tuyệt vọng. Bùm, bùm! Cánh cửa nhà kho bị đập dữ dội, mẹ nghe thấy tiếng kêu của tôi. Cái ổ khóa lớn đã khiến bà không thể ra ngoài. Cha liếc nhìn về phía nhà kho, lực tay của ông càng mạnh hơn. Nói đi, con đàn bà đó rốt cuộc là gì? Nói đi. Tôi không thể thở, nhưng ý thức trong đầu vẫn tiếp tục trả lời. Bà ấy là mẹ tôi. Cánh cửa bị đá văng ra, những người dân trong làng cầm gậy gộc xông vào. Trong bóng tối, tôi đã ngất đi. Đến khi cơn đau dữ dội khiến tôi tỉnh lại, tôi thấy mình nằm trên cái bục to ở đầu làng với một đạo sĩ mặc áo vàng đứng trước mặt, tay cầm kiếm gỗ đào, vẻ mặt giận dữ. Nhiều ngọn đuốc chiếu sáng đêm thành ngày. Mẹ quỳ gối trước đạo sĩ, đầu cúi xuống, dân làng đứng xa xa, ánh mắt đầy sợ hãi. Hôm nay, quái vật làm rối loạn làng Tiểu Tang chính là tai họa cho dân chúng. Ta phải thay trời hành đạo, chém chết con quái vật này. Trong số dân làng có người reo hò tán thưởng. Tôi thấy cha đứng ở góc khuất, ánh mắt đầy căm phẫn. Chém chết, chém chết. Một bên tai mẹ đã không còn da, trên mặt bà như một lớp áo rách. Bà chỉ liên tục lẩm bẩm. Ngân Tử, trời sáng chưa? Đạo sĩ phun một ngụm rượu lên kiếm gỗ đào, kiếm tự nhiên bốc cháy. Dừng lại. Tôi di chuyển thân thể đầy vết thương chắn trước mẹ. Mẹ tôi không phải quái vật. Đạo sĩ cười nhạt. Ồ, con quái vật còn có đứa con cứng đầu, hôm nay ta sẽ chém cả hai. Đường xuống âm phủ có bạn đồng hành. Tôi ôm chặt mẹ, mẹ nhận ra tôi cười vui vẻ. Ngân Tử, trời sáng chưa? Tôi sờ vào túi mình, hai mắt già đã không còn. Tôi chảy nước mắt, đặt đầu lên vai mẹ. Mẹ, trời sáng rồi, trời sáng rồi. Nói xong, tôi đưa tay lấy đôi mắt của mình ra. Tôi lần mò gắn hai con mắt vào hốc mắt của mẹ. Không biết ai bắt đầu ném đuốc về phía chúng tôi, lửa làm bỏng vai tôi. Cơ thể mẹ dần ấm lên rồi trở nên nóng bỏng. Cả cơ thể bà trở nên nóng rực, dường như bị ngọn lửa nuốt chửng. Tôi nghe thấy tiếng la hét hoảng loạn của đạo sĩ. Quái vật lộ diện, quái vật. Chưa kịp nói hết, tôi nghe thấy một âm thanh kỳ quái vang lên khiến tôi rùng mình. Mẹ gầm gừ tức giận ném thứ gì đó ra ngoài. Dưới sân, mọi người hoảng loạn thấy những thứ khiến họ khiếp đảm. Một cảnh tượng khủng khiếp xảy ra khiến mọi người đều kinh hãi và im lặng. Thứ họ nhìn thấy dường như là một sinh vật kỳ lạ đang phản kháng trong lửa. Tôi lặng lẽ quỳ xuống chờ đợi mọi thứ trở lại. Ngọn lửa cháy rụi cái xác tàn tạ. Mẹ đến trước mặt tôi, quỳ xuống đất. Bà dùng bàn tay nhẹ nhàng chạm vào mặt tôi. Ngân Tử, đi thôi, rời khỏi đây. Nước mắt tôi tuôn trào qua hốc mắt trống rỗng đầy máu. Tôi bước vào ngôi nhà cũ kỹ của lão thợ mộc. Lão thợ mộc ngồi trên ghế, dường như đã đợi tôi rất lâu. Tôi ngồi xuống bên cạnh ông. Giọng ông càng lúc càng yếu ớt. Trong làng không còn ai nữa, không còn ai đến nhờ tôi sửa chữa đồ đạc nữa, tôi cũng nên đi rồi. Ông đứng dậy vỗ vai tôi. Cảm ơn ông thợ mộc. Tôi tìm tay ông nắm chặt. Ngoài trời bất chợt vang lên những âm thanh như tiếng nhạc. Đã đến giờ, ông cười nhẹ. Sinh tử có mệnh, chuyện nghịch thiên không thể làm nữa, nhớ kỹ, nhớ kỹ. Nói xong, ông cầm lấy cái bao trên bàn và bước đi. Tiếng bước chân của ông dần dần xa khuất. Khi ông đến cửa, ông đột nhiên quay lại nói thêm một câu. À,
Trên bàn còn một cây nến, nếu sợ tối thì cứ thắp lên. Tôi cười thầm, giờ tôi đã trở thành người mù, thắp nến để làm gì chứ? Tôi vẫn sống trong làng qua bao mùa đông và hè, 10 năm trôi qua như một ngày. Người ra người vào, chỗ hiu quạnh lại có tiếng cười nói vui vẻ. Dân làng thích gọi tôi là ông thợ mộc. Mặc dù tôi không thể nhìn thấy, nhưng tay nghề của tôi rất điêu luyện. Khi đồ đạc của người trong làng hỏng, chỉ cần 5 đồng tôi sẽ sửa lại cho họ. Có một lần, 2 vị hòa thượng đến làng xin cơm từ thiện. Trời mưa lớn, tôi cho họ ở nhờ. Vào ban đêm, hòa thượng trẻ nói trong nhà quá tối không thấy gì cả. Hòa thượng già răn dạy cậu ta vì sự bất kính. Tôi nhớ còn một cây nến chưa cháy hết, không biết còn dùng được không sau nhiều năm. Theo lời tôi, hòa thượng trẻ tìm thấy cây nến. Hòa thượng già thắp nến lên, tôi như thấy ánh sáng của ngọn nến chiếu sáng khuôn mặt thành kính của hai người. A Di Đà Phật, hòa thượng già niệm Phật, lẩm bẩm đọc kinh. Hòa thượng trẻ dựa vào ghế và ngủ say. Tôi vuốt ve đôi mắt gỗ đeo trước ngực mình. Tôi từ từ đặt đôi mắt vào hốc mắt. Bỗng dưng ánh sáng xuất hiện, ngọn lửa của cây nến nhấp nháy. Một bóng người đi quanh bàn gỗ và ngồi bên cạnh tôi. Ngân Tử. Tôi ngẩng đầu lên vui vẻ cười. Mẹ! Vậy là câu chuyện đã đủ để bạn rơi vào tĩnh lặng chưa?